Chào các bạn đã vào xem video clip giải phát âm các nguyên âm tiếng Anh Mỹ bài số 9. Bài học hôm nay chúng ta sẽ học một cái âm có tên là long U vowel sound. Âm long U nếu mà tiếng Việt của mình mà mình viết như thế này thì mình sẽ phát âm là U, hay là nếu mình bỏ chữ E đi nó cũng là U. Phiên âm quốc tế tùy nó được biểu diễn bằng những cái ký tự như thế này. Tuy nhiên nếu mà bạn nào dùng cái trang web là m.dictionary.com thì họ viết như thế này, tức là âm giờ hay là âm y và double o. Double o được phát âm là u, thì u, giờ, u. Đây là hai từ tượng trưng cho cái âm long u. Mình đọc thử: cute, excuse. Sau đây chúng ta sẽ xem Mỹ Liên demonstrate một số từ có cái âm long u trong đó nữa. Xin được giới thiệu, Mỹ Liên là Hoa hậu người Việt tại tiểu bang Washington năm 2009, hay Miss Vietnam Washington 2009. Bây giờ chúng ta hãy cùng xem Mỹ Liên nhé các bạn. Now that you know how the long U vowel sounds, let's practice. U. Useful. Usually. University. Feud. Fuel. Huge. Fabulous. Cue. Few. View. Argue. Thank you so much for watching Thái Vi Lang's channel. Please click subscribe and we will see you at the next lesson. Thank you.